Chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Hướng Công Nghệ. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn sản phẩm khóa cửa mới nhất của Aqara. Đó là Aqara Smart Lock U200 Kit. Bên trong đầu tiên chúng ta có thể thấy được là bộ khóa. Đầu tiên là mặt khóa trong. Khóa có màu đen bóng chắc chắn. Tiếp đến là mặt ngoài của khóa, gồm bàn phím vật lý và cảm biến vân tay. Tiếp đến là đốc sạc dự phòng. Các bạn nên để đốc sạc ở bên ngoài khóa để phòng trường hợp hết pin. Đây là pin sạc chính với cổng Type-C. Ngoài ra thì sẽ có sách hướng dẫn này, Điều, còn đây là siêu vân gỗ, các bạn có thể thay thế cho mặt khóa hiện tại. Tắt này, kèm miếng dán. Trong bộ sản phẩm, các bạn còn được tặng kèm một túi Aqara để có thể đựng sạc dự phòng hoặc các vật dụng liên quan. Sử dụng túi các bạn có thể xem ở đoạn sau của clip nhé. Tiếp theo sẽ là có đi kèm một khóa NFC. Lại sẽ là một số thiết bị để hỗ trợ lắp đặt khóa. Đây là pin. Đây là đốc cho pin dự phòng, sử dụng 4 viên pin AA. Khi mà các bạn sử dụng pin hết pin, sạc pin thì có thể chuyển sang đốc sạc dự phòng để thay thế tạm thời. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt khóa Aqara U200.
Aqara, continuous connection. Aqara, continuous connection.